Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu một vài mẫu lắp ghép mô hình 3D kim loại, nhưng mà nó dễ thôi chứ nó không khó như những cái mẫu bữa giờ mình làm. Thì mình xem bên trong nó có gì, có vẻ nhìn nó hơi đều đều. Đây, mình sẽ thử ngay mẫu đầu tiên đi. Mình chả biết nó là mẫu gì đâu. Ồ, là máy bay à? Đây vẫn là sách hướng dẫn. Thì như các bạn biết là đây là mẫu dễ nên là nó chỉ có một miếng thôi. Rồi mình sẽ đi vào lắp ghép. Bây giờ chúng mình đi vào cắt các cái chi tiết này nha. Vì hôm nay các cái chi tiết này mình cảm thấy khá nhỏ nên là mình dùng cái kìm này. Chứ nó có ổn hơn không? Và ở mẫu máy bay tiêm kích F-15 này chúng ta có 22 chi tiết. Và chúng ta bắt đầu lắp ráp nào. Let's go.
Mà mình đã hoàn thành xong mẫu máy bay tiêm kích F-15, nhưng nó khá đẹp. Và video của mình kết thúc tại đây. Nếu thấy hay các bạn nhớ like, share, subscribe cùng với nút chuông nho nhỏ để ủng hộ kênh mình nhé.